MobileNet phiên bản 1 và phiên bản 2 cung cấp cho bạn một cách để triển khai mạng Neutron hiệu quả hơn về mặt tính toán. Nhưng có cách nào để điều chỉnh MobileNet hoặc một số kiến trúc khác cho thiết bị cụ thể của bạn không? Vì vậy, có thể bạn đang triển khai một thuật toán thị giác máy tính cho các nhãn hiệu điện thoại di động khác nhau với lượng tài nguyên tính toán khác nhau hoặc cho các thiết bị biên khác nhau. Và nếu bạn có thêm một chút khả năng tính toán, có thể bạn có một mạng Neutron lớn hơn một chút và hy vọng có được độ chính xác cao hơn một chút. Hoặc nếu bạn bị hạn chế về mặt tính toán nhiều hơn, có thể bạn muốn một mạng Neutron nhỏ hơn một chút chạy nhanh hơn một chút với chi phí là độ chính xác thấp hơn một chút. Vậy làm thế nào bạn có thể tự động tăng hoặc giảm quy mô mạng Neutron cho một thiết bị cụ thể? EfficientNet cung cấp cho bạn một cách để làm như vậy. Giả sử bạn có một kiến trúc mạng Neutron cơ sở, trong đó ảnh đầu vào có độ phân giải L nhất định và mạng Neutron của bạn có độ sâu nhất định. Và các lớp có độ rộng nhất định. Các tác giả của bài báo EfficientNet, Minh Sinh Tang và cựu nghiên cứu sinh tiến sĩ của tôi, Quắc Le, đã quan sát thấy rằng 3 điều bạn có thể làm để tăng hoặc giảm quy mô là bạn có thể sử dụng ảnh có độ phân giải cao. Vì vậy độ phân giải ảnh L mới. Và tôi không biết làm thế nào để biểu thị độ phân giải cao trong một video như thế này. Vì vậy, tôi đang sử dụng hiệu ứng phát sáng màu xanh lam này để biểu thị có thể là một ảnh có độ phân giải cao, hoặc bạn có thể làm cho mạng này sâu hơn nhiều. Vì vậy, bạn có thể thay đổi độ sâu của mạng Neutron, hoặc bạn có thể làm cho các lớp rộng hơn. Vì vậy, bạn cũng có thể thay đổi độ rộng của các lớp này. Vì vậy, câu hỏi là, với một ngân sách tính toán cụ thể, lựa chọn tốt cho N, D và W là gì? Hoặc tùy thuộc vào tài nguyên tính toán bạn có. Bạn cũng có thể sử dụng tỷ lệ kết hợp, trong đó bạn có thể đồng thời tăng hoặc đồng thời giảm tỷ lệ độ phân giải của ảnh và độ sâu và chiều rộng của mạng Neutron. Bây giờ phần khó khăn là nếu bạn muốn tăng tỷ lệ L, D và W, tốc độ bạn có thể tăng tỷ lệ từng yếu tố này là bạn có nên tăng gấp đôi độ phân giải và giữ nguyên độ sâu và chiều rộng không? Hoặc có thể bạn nên tăng gấp đôi độ sâu nhưng giữ nguyên các yếu tố khác, hoặc tăng độ phân giải lên 10%, tăng độ sâu lên 50% và chiều rộng lên 20%. Sự đánh đổi tốt nhất giữa L, D và W là gì? Để tăng hoặc giảm quy mô mạng Neutron của bạn để có được hiệu suất tốt nhất có thể trong ngân sách tính toán của bạn. Vì vậy, nếu bạn đang tìm cách điều chỉnh kiến trúc mạng Neutron cho một thiết bị cụ thể, hãy xem một trong những triển khai mã nguồn mở của EfficientNet. Điều này sẽ giúp bạn chọn một sự đánh đổi tốt giữa L, D và W. Vậy là xong. Với MobileNet, bạn đã học cách xây dựng các lớp hiệu quả hơn về mặt tính toán. Và với EfficientNet, bạn cũng có thể tìm cách tăng hoặc giảm quy mô các mạng Neutron này dựa trên tài nguyên của thiết bị bạn có thể đang làm việc. Vì vậy, với điều này, tôi hy vọng bạn có các kỹ năng cần thiết để xây dựng mạng Neutron cho thiết bị di động và cho thiết bị nhúng và cho các thiết bị khác mà khả năng tính toán và bộ nhớ có thể bị hạn chế hơn. Tôi hy vọng điều này sẽ mở ra rất nhiều ứng dụng khả thi mà bạn có thể xây dựng